dẫn vẽ biểu đồ pivot table. Đây là mình có hai câu thông tin như này. Thời gian ở đây nó insert pivot table có này ở đây luôn này. Ok, thời gian cái này nhé, insert pivot line. Ok, đây kiểm tra về thời gian theo tháng, năm, quý. Thời gian slide đây. Phần row level về thời gian là group. Đây là month, theo gì này. Ok. Đó. Đây. Mình có thể hiểu tháng này. Đấy là có thể là chỉ là cho quý thôi. Ok. 19. Yeah. Thời gian quý là quý 2018 chỉ có quý 2 rồi. 2019 tất cả các quý 1, 2, 3, 4. Ok. Có thể là chuyển về năm và tháng. Đây, tháng, năm. Rồi tháng này chỉ mỗi tháng năm mới dữ liệu thôi. 19 tháng 1 tháng 10. Đây là một ví dụ. Đây mình có một dữ liệu như thế này. Thời gian ở đây là